Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến mọi người truyện ngắn Tôi quyết định bỏ chồng. Xin mời quý vị cùng nghe. Những ngày này tôi đang bất mãn về cuộc hôn nhân của mình. Người chồng sáng sáng ra khỏi nhà từ lúc tôi chưa ngủ dậy, tối khuya mới trở về, nhưng thu nhập chẳng khá khẩm gì. Tình cảm thì cũng nhạt dần, không còn khái niệm tặng quà, cũng chẳng còn niềm vui mỗi khi chồng đi làm về. Khi nghe nỗi niềm tâm sự của tôi, mấy cô bạn gái thân nghiêm túc phân tích vấn đề rồi kết luận: sống với nhau nhạt nhẽo như vậy thì nên giải thoát sớm đi. Chia tay hội chị em, trên đường về nhà tôi bắt đầu suy nghĩ về việc ly hôn. Bước vào nhà, nhìn căn phòng đơn giản mấy năm rồi không có gì thay đổi, tôi bỗng cảm thấy chán chường khó tả. Đón con về, nó đánh đổ cả sữa xuống sàn nhà, rồi nó bày bừa đồ chơi khắp nơi, khiến căn nhà đã chật chội càng thêm bừa bộn. Tôi chỉ lo thu dọn cái bãi chiến trường ấy cũng đủ mệt bở hơi tai. Đang vội vàng nấu cơm thì chuông điện thoại réo rắt. Chồng báo tối nay về muộn. Cả tuần nay anh ấy không về nhà ăn tối lấy một bữa. Tôi bực mình, thò tay nắm hai quai nồi định bắt xuống bếp thì bị rớt. Tay tôi bị bỏng rộp cả lên. Miếng nhựa chống bỏng ở quai nồi đã rụng ra từ lâu. Tôi đã nói với chồng 5 lần 7 lượt, nhưng anh vẫn chưa sửa. Tôi tắt bếp bước vào phòng, soi vào gương, đôi mắt trong trẻo ngày nào nay bỗng trở nên mờ nhạt và lấm tấm nếp nhăn. Cuộc sống gia đình thật đáng sợ. Đã bao lâu rồi tôi không chăm sóc cho bản thân mình. Mọi thứ chỉ luôn xoay quanh căn hộ bé xíu và cậu con 3 tuổi. Tôi cần phải giải thoát cuộc sống vô nghĩa này, nhanh chóng rời xa khỏi đây. 2 tiếng sau chồng về, không thấy có cơm trên bàn, chỉ thấy tôi ngồi một mình trong bóng tối. Sao chưa nấu cơm? Sao phải nấu cơm? Tôi nấu đủ rồi, từ nay trở đi sẽ không nấu nữa. Sống thế này tôi không chịu được, chúng ta ly hôn thôi. Anh nghe nhầm phải không? Em nói lại xem nào. Lúc này con trai tôi bỗng cất tiếng khóc. Anh ta chạy vội vào trong phòng bế con và cho nó uống sữa, ngạc nhiên hỏi dồn: sao đang sống tử tế lại đòi ly hôn? Tôi cười khẩy. Tối đó tôi cố ý ngủ riêng. Theo kinh nghiệm của các cô bạn, ly hôn không đơn giản, nhiều thứ ràng buộc như tình cảm, tài sản, thói quen. Vì thế nhất định phải có nghị lực mới làm được. Để có thể tiến hành thuận lợi, tôi cần thực hiện 3 điều. Thứ nhất, không nấu cơm nữa, tách sinh hoạt của hai người ra. Thứ hai, không ngủ chung, không cho cơ hội làm lành. Thứ ba, kinh tế riêng rẽ. Nằm trên ghế sofa mãi mà không sao ngủ được, tôi bật dậy viết đơn ly hôn. Tôi người Bắc, chồng người Nam, cùng nhau đến thành phố này mua được căn nhà đứng tên tôi. Chồng tôi có một cửa hàng làm ăn có vẻ không khá lắm, nhưng dù sao đó cũng là tài sản của anh ta. Như vậy chia ra tôi sở hữu căn nhà, anh ấy lấy cửa hàng cũng là hợp lẽ. Con trai tôi nuôi, anh ta gửi tiền trợ cấp hàng tháng là ổn. Hôm sau, khi đưa cho anh ta đơn ly hôn, tôi muốn tự do. Anh ta ngây người ra. Tôi sốt ruột giục: anh ký đi. Nói xong tôi liền cảm thấy mình có phần hơi quá đáng, liền đổi giọng: lẽ nào anh không thấy chúng ta là người của hai thế giới khác nhau sao? Chia tay tốt cho cả anh lẫn tôi. Một tuần sau, anh gọi điện cho tôi và nói: anh ký rồi, chiều nay cùng đi ăn với nhau một bữa nhé. Vẫn chỗ cũ, anh sẽ đưa đơn cho em. Hết giờ làm việc, tôi đi đến nhà hàng ven biển mà chúng tôi thường đến. Mấy hôm không gặp, trông anh gầy đi, ánh mắt ưu tư, râu đã được cạo mom sáng sủa hơn. Anh lặng lẽ đẩy cái phong bì đến trước mặt tôi. Bỗng tôi thấy cay mắt, trong lòng có một cảm giác hoang mang khó tả. Đã đến rồi thì gọi chút gì ăn nhé. Có thể đây sẽ là bữa cơm cuối của chúng ta. Anh quay ra gọi người phục vụ.
cho một suất cơm thịt bò xào ớt, một bát canh ngao. Đây đều là những món tôi thích nhất. Tôi ngồi im, anh bỗng nói với tôi: bữa cơm cuối cùng này em có thể gọi cho anh món anh thích được không? Tôi bỗng bối rối, chẳng biết anh thích cái món ăn gì. Trước giờ anh đều rất dễ tính, món nào ăn cũng được, món nào ăn cũng thấy ngon lành. Anh thích món gì? Chẳng phải anh luôn ăn giống em sao? Anh lại mỉm cười nói chậm rãi: thực ra ngần ấy năm anh luôn ăn những món mình không thích. Em quên rồi sao, anh người miền Nam. Anh thích chế biến kiểu miền Nam, hơi ngọt chút. Anh cũng thích ăn cay, nhưng em không thích nên anh đành thôi. Nghe anh nói, mặt tôi nóng bừng. Đúng là tôi chưa từng nghĩ đến việc hỏi anh thích ăn món gì. Lần đầu tiên biết anh thích ăn ngọt lại là lúc ly hôn. Thật nực cười. Tôi muốn ứa nước mắt nhưng cố kìm lại. Anh quyết định rồi, nhà, cửa hàng, mọi đồ đạc trong nhà đều thuộc về em. Anh chỉ mang theo mấy quyển sách và vài bộ quần áo thôi. Anh định đi đâu? Hình như tôi thực sự chưa từng suy nghĩ nghiêm túc rằng chúng tôi sẽ sống như thế nào sau khi ly hôn. Bố mẹ và bạn bè anh ở miền Nam luôn giục anh về quê làm ăn. Nhưng do em thích biển nên anh chiều theo em. Ở đây gió biển mang mùi tanh của cá. Ăn đồ biển anh cũng không thích. Công việc cũng chẳng sáng sủa gì. Đã làm cho em thiệt thòi. Anh nói gì thế? Em không phải ly hôn vì những thứ đó. Tôi không ngăn được nước mắt. Ly hôn xong anh sẽ về Nam. Sau này em sống một mình, nuôi con sẽ rất vất vả đó. Vì thế anh để lại cho em tất cả. Cửa hàng dạo này kinh doanh cũng khá hơn. Em lấy tiền đó góp lại, đừng xài linh tinh, để phòng khi cần có cái mà xài. Vậy anh thì thế nào? Đàn ông quăng đâu chả sống, không như đàn bà con gái cả tin lương thiện, dễ bị tổn thương. Tôi bỗng trào nước mắt. Đừng khóc. Anh đặt tay lên vai tôi, cử chỉ quen thuộc, vậy mà không hiểu sao lúc sống bên nhau tôi lại không hề nhận thấy tình cảm của anh. Anh phải đi rồi, em biết không, mỗi lần gia đình bên em tụ họp đông vui, anh đều cảm thấy trống trải. Anh cũng rất nhớ ba mẹ, họ cũng cả già cả rồi. Tôi bỗng thấy mình thật quá vô tâm. Anh là người đàn ông tốt, vậy mà đến tận giây phút này tôi mới biết sống với tôi, anh đã phải che giấu những cảm xúc không vui, những điều không hợp chỉ vì tôi. Sao anh không nói những điều này sớm hơn? Anh muốn em sống vui vẻ, không phải bận lòng vì những việc vặt cỏn con ấy. Tôi thẫn thờ. Một lúc sau tôi nói: Anh có thể không đi không? Chúng tôi bước ra khỏi nhà hàng. Bên ngoài gió biển rất mát. Tôi ngồi sau xe của anh đi về nhà. Tôi ôm chặt lấy anh, cảm thấy thật hạnh phúc. Sự việc vừa rồi đã cho tôi một bài học. Sau khi kết hôn, những lo toan chuyện cơm áo gạo tiền khiến người ta ngày càng không có thời gian quan tâm tới với nhau. Nhưng thực ra không phải vì họ đã thay lòng đổi dạ, mà bởi vì cuộc sống cần phải vậy. Nếu mỗi người biết nghĩ cho người kia một chút, bao dung một chút và nhường nhịn lẫn nhau một chút, thì gia đình sẽ êm ấm hạnh phúc. Xã hội ngày nay ly hôn càng ngày càng dễ. Chính vì thế, chúng ta càng phải cần trân trọng, giữ gìn những gì đang có của hôn nhân, phải không các bạn? Trân trọng giới thiệu đến mọi người câu chuyện Tôi đã từng là người thứ ba. Tôi đã từng là người thứ ba, là tình nhân của một người đàn ông đã có gia đình. Bạn có thể phán xét tôi. Có người đã nói với tôi rằng tôi là người huấn luyện và là một lãnh đạo trong cộng đồng của mình thì nên giữ bí mật điều này.
Nhưng tôi nghĩ đã đến lúc viết về nó, vì điều khiến tôi tổn thương hơn cả sự lên án là nói dối về nó. Tôi đã thấy quá nhiều phụ nữ xấu hổ vì phải sống với bí mật này. Vì vậy, hãy để tôi chia sẻ 7 bài học sâu sắc mà tôi đã học được trong suốt quãng thời gian từng là người thứ ba. Bài học thứ nhất: đôi khi bạn đi ngược lại giá trị của mình. Chuyện xảy ra 4 năm trước. Tôi gặp người đàn ông này tại một sự kiện kết nối kinh doanh. Anh ấy thật hấp dẫn và tôi đã thất vọng khi nhìn thấy nhẫn cưới trên tay anh ấy. Chúng tôi bắt đầu cuộc trò chuyện mà tôi đã cố gắng giữ sự thuần khiết nhất có thể. Nhưng chắc chắn đã có phản ứng hóa học giữa hai chúng tôi. Anh ấy kể cho tôi nghe về cuộc sống của anh ấy với một người vợ luôn bận rộn với những đứa con đã rời khỏi nhà và sống độc lập. Tôi đã nói có khi anh ấy mời tôi một ly cà phê. Từ thời điểm đó, chuyện này đã dẫn đến chuyện khác và chúng tôi trở thành người yêu của nhau. Tôi có thể đưa ra rất nhiều lời bào chữa. Tôi dễ bị tổn thương và mới ly hôn. Còn anh ấy cô đơn. Cuộc hôn nhân của anh ấy không hạnh phúc. Nhưng thành thật mà nói, đó chỉ là những lời biện minh. Nó đã chống lại các giá trị của tôi. Bài học thứ hai: là người tình không tuyệt vời như người ta vẫn tưởng. Tôi kết hôn được 20 năm và chung thủy với chồng. Chồng tôi đã lừa dối nhiều lần và điều đó khiến tôi thực sự tổn thương. Vì vậy, tôi chưa bao giờ tưởng tượng mình sẽ trở thành người thứ ba. Tôi gặp anh ấy một cách bí mật. Ban ngày, anh ấy sẽ đến chỗ tôi và làm việc ở bên cạnh tôi. Sau đó sẽ về nhà vào cuối ngày. Tôi đi công tác với anh ấy và phải nói lời tạm biệt trên máy bay vì vợ anh ấy sẽ đến đón. Mỗi lần như vậy tôi đều rất đau khổ. Tôi đã lựa chọn trở thành người thứ ba và không dễ dàng gì. Là người tình, bạn luôn biết rằng mình sẽ không phải là người được chọn. Đối với tôi, điều này càng tạo thêm cảm giác xấu hổ tội lỗi. Bài học thứ ba: không ai có thể đối xử tệ với tôi như chính bản thân tôi. Tôi đã nói với một vài người về chuyện của mình và phải đối mặt với sự phán xét của họ. Con trai tôi biết về mối quan hệ này và một ngày nọ nó nói với tôi: mẹ ơi, nếu mẹ không phải là mẹ của con thì con sẽ nói rằng mẹ là. Tôi vẫn nhớ điều đó đã khiến tôi cảm thấy tồi tệ thế nào. Những người bạn độc thân vẫn mở rộng vòng tay với tôi. Còn những người bạn đã kết hôn thì tuyệt giao như thể tôi sẽ cướp chồng của họ. Nhưng không ai có thể đối xử tệ với tôi như chính bản thân tôi. Sau khi ly hôn, tôi đã hứa sẽ luôn tự hào về con người của mình. Những ngày tháng tôi ở với người đàn ông này là quãng thời gian duy nhất tôi ghét bản thân mình. Trông tôi thật rạng rỡ, hạnh phúc, nhưng bên trong tôi cảm thấy thất vọng về bản thân mình vô cùng. Mọi người có thể đánh giá bạn, nhưng người phán xét khó tính nhất thường là bạn. Bài học thứ tư: cảm giác sung sướng tội lỗi làm mối quan hệ nồng nàn hơn. Trong 6 tháng ở bên nhau, chúng tôi đã viết hơn 40 trang thư và email. Trái cấm luôn là thứ hấp dẫn nhất. Vì chúng tôi không thể gặp nhau thường xuyên như mong muốn, nên mọi khoảnh khắc đều trở nên đặc biệt. Chúng tôi đã đi du lịch cùng nhau, nhưng trong thời gian ở thị trấn, quỹ thời gian của chúng tôi có hạn. Anh ấy đã thực hiện hầu hết những cuộc họp qua điện thoại từ chỗ ở của tôi. Chúng tôi đánh cắp từng khoảnh khắc có thể trong ngày. Vợ anh không thường xuyên ở nhà, nhưng vì một trong những đứa con của anh vẫn ở nhà nên những đêm đó không bao giờ là của tôi. Ban ngày trở thành thời gian đam mê của chúng tôi, và khi những lời nói dối bắt đầu chồng chất, niềm vui được gặp nhau dù chỉ trong 5 phút trở nên mãnh liệt hơn.
Đôi khi tôi tự hỏi, liệu việc đấu tranh cho những thứ mà mình muốn có khiến nó trở nên có giá trị hơn không? Bài học thứ 5. Sự không chắc chắn còn đau đớn hơn cả trái tim vỡ. Đã có những khoảnh khắc tuyệt vời khi chúng tôi ở bên nhau, nhưng tôi không bao giờ biết khi nào sẽ gặp anh ấy, hoặc khi nào anh ấy sẽ phải về nhà vào cuối tuần vì vợ anh ấy sẽ về. Anh ấy có gọi cho tôi không? Anh ấy sẽ viết thư cho tôi hay biến mất? Mỗi khoảnh khắc vui vẻ lại kèm theo sự thất vọng. Tôi đã cố gắng chia tay nhiều lần, nhưng anh ấy như thuốc kích thích của tôi. Tôi đang tự hành hạ mình nhưng không hối tiếc, và đó là một sự hành hạ ngọt ngào. Đó là lựa chọn của tôi, và tôi vui vẻ với mối quan hệ này. Trong 6 tháng đó, tôi đã cố gắng từ bỏ mối quan hệ, và anh ấy cũng vậy. Mỗi lần như vậy, chúng tôi chỉ xa nhau vài ngày để quay lại với nhau nồng nhiệt hơn. Một người bạn đã hỏi tôi câu này: cậu có thể chấp nhận tỷ lệ nỗi đau đớn trên niềm vui là bao nhiêu? Tỷ lệ của tôi là 70% là đau đớn và 30% là niềm vui. Đến một thời điểm nào đó, tỷ lệ này vượt qua ngưỡng chịu đựng và tôi đã rời đi. Nếu bạn đang ở trong tình huống này, hãy tự hỏi tỷ lệ giữa nỗi đau và niềm vui mà bạn có thể chấp nhận được là bao nhiêu. Nếu vượt qua ngưỡng chịu đựng, hãy hành động. Có câu nói rằng nếu bạn không thích điều gì đó, hãy thay đổi nó. Nếu bạn không thể thay đổi nó, hãy thay đổi thái độ của bạn. Bài học thứ 6. Cảm giác tội lỗi và xấu hổ có thể khiến bạn phát ốm. Khi nghĩ đến cảm giác tội lỗi, cổ họng tôi thắt lại. Tôi nghĩ đến sự xấu hổ, tôi cảm thấy bụng dưới thắt lại. Những căng thẳng đó tạo ra độc tố, và theo thời gian, những độc tố đó có thể khiến tôi bị bệnh. Trong suốt thời gian của mối quan hệ này, tôi đã liên tục phải chống chọi với cảm lạnh và ăn uống rất kém. Tôi nhanh chóng nhận ra cảm xúc của mình đang khiến sức khỏe của tôi gặp nguy hiểm. Cảm giác ấy càng dâng cao khi sau vài tháng xa nhau, anh ấy quyết định ly hôn với vợ. Chúng tôi dọn đến ở cùng nhau và tôi đã rất hạnh phúc. Và cùng lúc đó, dạ dày tôi cũng thấy khó chịu. Sau 1 tháng, anh ấy cũng bị ốm và anh ấy quyết định quay về nhà. Nỗi đau anh ấy rời bỏ tôi để trở về nhà khiến tôi thấy nhẹ nhõm hơn. Tôi sẽ phải đối mặt với nỗi đau, nhưng thật ngạc nhiên, cảm xúc này đau đớn nhưng không bao giờ thấy tồi tệ như cảm giác tội lỗi và xấu hổ. Hãy lắng nghe cơ thể bạn. Nếu cơ thể bạn không ổn, nó sẽ cho bạn biết. Bỏ qua dấu hiệu đó quá lâu có thể khiến bạn phát bệnh và hành hạ bản thân. Bài học thứ 7. Bạn phải học cách buông bỏ và tha thứ. 9 tháng, đó là thời gian từ khi bắt đầu đến khi kết thúc mối quan hệ. Từ khi chúng tôi gặp nhau cho đến khi anh ấy chuyển về với vợ con. Thời gian này bao gồm cả thời gian chia tay và quay lại. Những thăng trầm, những khoảnh khắc thú vị tội lỗi, niềm vui tuyệt vời, niềm đam mê và những giọt nước mắt. Trở thành người thứ ba chưa bao giờ là điều tôi muốn làm. Tôi cũng không phải là người duy nhất đã lựa chọn điều này. Một số người tin rằng họ sẽ không bao giờ chọn trở thành người thứ ba, trong khi những người khác trở thành người tình và không bao giờ cảm thấy tồi tệ về điều đó. Tôi đã mất hơn 1 năm để buông bỏ về mối quan hệ này, và từ bỏ mối quan hệ dễ dàng hơn là từ bỏ sự tự đánh giá, phán xét bản thân. Tôi may mắn được gặp vợ anh ấy và tôi xin lỗi về nỗi đau mà tôi đã gây ra cho cô ấy. Cô ấy đã tha thứ cho tôi và tôi rất biết ơn vì điều đó. Tôi đã mất nhiều thời gian hơn để tha thứ cho bản thân thì đã không hoàn hảo. Không có ai hoàn hảo cả. Tôi phải học bài học này và bây giờ đã đến lúc tôi bước đi và sống cuộc đời của mình. Xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5:30 sáng ngày mai. Xin chào.